Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Mình là Hugo Dương. Hôm nay mình sẽ giới thiệu về hệ thống lọc ở hồ cá săn mồi nhà mình nhé. Như các bạn cũng đã thấy, hồ của mình không phải là hồ công nghệ mới mà là hồ sử dụng hợp kỹ thuật. Vì tính năng của nó thì cũng tương tự, cũng có hút mặt, hút đáy. Ở đây mình lắp thêm hai cái máy thổi luồn ở dưới và cái đường nước đi lên bơm lên thì mình lắp là tạo thành thổi luồn ở trên, thì cũng tương tự như là hồ công nghệ mới, nhưng mà giá thành nó sẽ rẻ hơn và đỡ rắc rối hơn. Vì sao mình nói hồ công nghệ mới rắc rối? Thì ở đây theo mình biết thì hồ công nghệ mới là sử dụng đường dây đường ống ở dưới hồ khá là nhiều. Và thêm một cái nữa là nếu như mà lỡ xui mà lọt vào cái đường ống đó một vài con cá chép mồi hay là một vài cái gì đó vật cứng thì khả năng mà mình vệ sinh rất là khó. Như các bạn đã thấy ở đây, nước này trong hồ của mình là 5 ngày rồi chưa thay, nhưng mà các bạn đã thấy nó cũng không phải là quá là đục, nó chỉ có những hạt li ti lăn tăn thôi. Thì hồ của mình sử dụng lọc như thế nào mà các bạn cùng đi sâu vào nhé. Hồ của mình dùng hai lọc, thứ nhất là lọc tràn dưới, thứ hai là lọc tràn trên. Vì sao mình sử dụng cả hai lọc? Thì mình giải thích là lọc tràn dưới thì mình dùng cho bẫy lắng, lọc thô và lọc tinh. Còn lọc tràn trên thì mình chủ yếu là mình dùng để trồng cây và lọc tinh cũng được. Đầu tiên, nước sẽ chảy từ hồ vào hộp kỹ thuật. Hộp kỹ thuật của mình có hút mặt và hút đáy, nhưng không phải là hút mặt và hút đáy toàn dải, mà mình sử dụng hộp kỹ thuật hình vuông lắp ở một góc hồ. Như các hồ sử dụng hút mặt và hút đáy toàn dải thì họ sử dụng hộp kỹ thuật dọc theo bên hông hồ, có nghĩa là che hết một góc của mặt hồ. Vì mình thường hay ăn cơm ở nhà bếp và mình hay dần nhìn ra phòng khách để mình xem nhìn những chú cá của mình, thành ra mình không dùng như vậy. Nước sẽ chảy từ hộp kỹ thuật xuống ngăn đầu tiên. Đây, ngăn đầu tiên đây. Ngăn đầu tiên là đây mình gọi là bể lắng. Bể lắng thì mình có sử dụng những cái chổi lọc màu đen. Chổi lọc màu đen thì nó sẽ ngăn phân nó sẽ lắng xuống dưới đây. Nó sẽ ngăn phân nổi lên trên. Ngăn phân nổi lên trên. Và mình có sử dụng một cái đèn UV ở đây để mình diệt khuẩn. Đèn UV của mình là 18W. Sau đó phần nước đã lắng phân đó, nó sẽ đi qua hai cái túi lọc này. Hai cái túi lọc này là nhiệm vụ như là lọc thô. Đây, phần này là bể lắng lọc thô. Rồi sau đó nước nó sẽ xuống ngăn thứ hai. Thứ hai là GMAT. Ở đây mình có rải một ít lá bàn ở đây để cho nó ra nước lá bàn, để cho cá có sức đề kháng và phục hồi tốt nếu như có vết thương, giảm stress này kia các thứ. Rồi nước sẽ từ đây đi xuống ngăn thứ hai qua ngăn thứ ba. Ngăn thứ ba ở đây là mình sủi Canet và Biobon Aqua là một cái cục màu xanh lá đó. Mình sủi Canet để mình nuôi vi sinh và mình tạo ra oxy trong cái luồng nước của mình thổi lên. Và đi vào ngăn thứ tư. Ngăn thứ tư của mình ở đây là có xứ thanh, là để vi sinh nó có nơi trú ẩn, nó có nơi sinh sống. Và nước đi qua ngăn cuối cùng. Ngăn cuối cùng ở đây là mình có máy bơm và một số cái Biobon màu đen đó. Cái Biobon màu đen đó nó trôi nổi ở trong cái ngăn cuối của mình. Nước sẽ được bơm lên vào một cái ống này. Ống này sẽ chia hai ra. Một ống là sẽ đi thẳng vào hồ, còn một ống là sẽ đi lên lọc trên. Ống đi thẳng vào hồ thì mình sử dụng co ống nước ở đây để mình tạo luồng ở trên mặt. Tạo luồng ở trên mặt để nước đây là mình thổi mặt thì ví dụ như nước mà có bụi bẩn hay là có những cái gì nó trôi nổi trên đây thì đều nó thổi về cái hướng về cái phần hộp kỹ thuật của mình được. Cái thứ hai nữa là nước nó chạy lên lọc trên. Lọc trên thì mình sử dụng GMAT thì mình sử dụng tất cả các ngăn này là GMAT hết. Đây mình sử dụng GMAT hết đó. Ở đây mình trồng cây ngọc ngân. Ở đây thì cái cây này là mình chuyển từ hồ cũ qua, thành ra là nó có một số lá nó bị héo, nhưng mà ở đây nó đang ra lá non này các bạn. Lá non nó đang ra này các bạn đó. Các bạn thấy lá non nó đang ra đó. Đó, xong rồi nước nó sẽ xuống, nó cũng sẽ xuống đây, xuống cái ống này, xuống đây cũng tạo luồng luôn. Đó là hệ thống lọc của mình.
Và trong hồ thì mình có hai cái máy thổi luồng. Hai cái máy thổi luồng này nó sẽ là thổi hướng về cái hộp kỹ thuật. Đây, một cái này hướng về bên đây, một cái này hướng về bên hộp kỹ thuật. Thì ở đây thì do hồ của mình cũng 5 ngày rồi chưa có chưa có thay nước, thành ra là cũng có một số phân, nhưng mà không sao, những cái này là nhỏ thôi. Thổi luồng nó thổi rất là sạch nha các bạn. Thổi về hộp kỹ thuật thì nước nó sẽ phân thì nó sẽ lắng xuống hộp kỹ thuật hết, nó sẽ hút xuống hết. Cảm ơn các bạn đã xem channel của mình là Hugo Dương. Nếu các bạn thấy hay thì hãy subscribe và like. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.